Tuấn xin lễ cầu cho linh hồn Maria mới qua đời ở Việt Nam. Ông bà Đinh Lưu Nhã xin một lễ cầu cho linh hồn Giuse Bùi Văn Thái mới qua đời. Một người xin 2 lễ cầu cho linh hồn Louis Nguyễn Văn Vinh và Louis Gonza Lê Minh Đảo. Một gia đình xin một lễ cầu cho linh hồn Giuse mới qua đời. Một gia đình xin lễ cho linh hồn Giuse Bùi Văn Thái mới qua đời. Xin 4 lễ cho linh hồn Giuse Bùi Trần Hào, linh hồn Maria Nguyễn Thị Lan, linh hồn Maria Bùi Thị Men và linh hồn Anna Bùi Thị Mai. Con xin mời quý ông bà anh chị em chúng ta cùng đứng để bước vào thánh lễ. Trên dòng đời nhiều khi con lạc lối, những ước mơ lâu rồi về bên Chúa nghỉ ngơi. Con hân hoan vui sướng khi bầu đến tay Chúa trời, con say sưa ca hát chúc khen tình Chúa muôn đời. Nhân danh Chúa Cha và Chúa Con và Chúa Thánh Thần. Bình an của Chúa hằng ở cùng anh chị em. Chúng ta hãy nhìn nhận tội lỗi để cử hành mầu nhiệm thánh này. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa Kitô thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Chúa thương xót chúng con. Xin Thiên Chúa toàn năng thương xót tha tội và dẫn đưa chúng ta đến sự sống muôn đời. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Thiên Chúa từ bi nhân hậu, Chúa đã dìu dắt Thánh Clara và soi sáng cho thánh nữ biết yêu chuộng đời sống khó nghèo. Xin nhận lời thánh nữ cầu thay nguyện giúp mà ban cho chúng con được cùng người sống tinh thần nghèo khó và theo chân Đức Giêsu Kitô sẽ được vào nước trời chiêm ngưỡng thánh nhan Chúa. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Bài trích sách tiên tri Ezekiel. Chúa phán như thế này: Phần ngươi, hỡi con người, hãy nghe các lời ta phán cùng ngươi. Ngươi chớ phản nghịch như loài phản nghịch kia. Hãy mở rộng miệng mà ăn những sự ta sẽ ban cho ngươi. Tôi nhìn thì có một bàn tay đưa về phía tôi, trong tay có cuốn sách cuộn lại. Người mở cuốn sách ra trước mặt tôi, sách viết cả mặt trong mặt ngoài. Trong sách viết những lời than van, rên rỉ và kêu trách.
Người phán cùng tôi rằng: hỡi con người, ngươi hãy ăn sự ngươi tìm được. Hãy ăn cuốn sách này và đi nói với con cái Israel. Tôi mở miệng và người cho tôi ăn cuốn sách ấy và bảo tôi rằng: hỡi con người, hãy lấy cuốn sách ta ban cho ngươi làm lương thực mà ăn cho no. Tôi ăn và nó trở nên ngọt ngào như mật trong miệng tôi. Và người phán cùng tôi rằng: hỡi con người, hãy đi đến nhà Israel và nói cho chúng nghe những lời của ta. Đó là lời Chúa. Các lời sấm của Chúa ngọt ngào trong cổ họng con là giường nào. Các lời sấm của Chúa ngọt ngào trong cổ họng con là giường nào. Con vui vì đường lối lời Ngài nghiêm huấn, dương bằng được mọi thứ giàu sang. Các lời sấm của Chúa ngọt ngào trong cổ họng con là giường nào. Vì lời nghiêm huấn của Ngài là điều con ưa thích, các thánh chỉ của Ngài là những bậc cố vấn của con. Các lời sấm của Chúa ngọt ngào trong cổ họng con là giường nào. Đối với con, luật pháp nơi miền Chúa đáng chuộng hơn vàng bạc châu báu muôn vàn. Các lời sấm của Chúa ngọt ngào trong cổ họng con là giường nào. Các lời sấm của Ngài ngọt ngọt thay cho cổ họng con, ngọt hơn cả mật ong đổ miệng con. Các lời sấm của Chúa ngọt ngào trong cổ họng con là giường nào. Lời Ngài nghiêm huấn là sáng nghiệp của con muôn đời. Vì những điều đó khiến cho lòng con hỉ hoan. Các lời sấm của Chúa ngọt ngào trong cổ họng con là giường nào. Con há miệng để húp
anh chị em. Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Matthew. Khi ấy, các môn đệ đến bên Chúa Giêsu mà hỏi: Chớ thì ai là kẻ lớn nhất trong nước trời? Chúa Giêsu gọi một trẻ nhỏ lại, đặt nó giữa các ông mà phán rằng: Thật, Thầy bảo thật các con, nếu các con không hóa nên như những trẻ nhỏ, các con sẽ không được vào nước trời. Vậy ai hạ mình xuống như trẻ nhỏ này, người ấy là kẻ lớn nhất trong nước trời. Và kẻ nào đón nhận một kẻ nhỏ như thế này vì danh Thầy, tức là đón nhận Thầy, các con hãy coi chừng, đừng khinh rẻ một ai trong những kẻ bé nhỏ mọn này. Vì Thầy bảo các con, thiên thần của chúng trên trời hằng chiêm ngưỡng thánh nhan Cha ta đấng ngự trên trời. Các con nghĩ sao? Nếu ai có 100 con chiên mà lạc mất một con, thì người đó lại không bỏ 99 con trên núi để đi tìm con chiên lạc sao? Nếu người đó tìm được, Thầy bảo thật các con, người đó sẽ vui mừng vì con chiên đó hơn 99 con chiên không thất lạc. Cũng vậy, Cha các con trên trời không muốn để một trong những kẻ bé mọn này phải hư mất. Đó là lời Chúa. Xin chào quý cụ ông bà anh chị em. Kẻ nào là kẻ lớn nhất ở trong nước trời? Đó là câu hỏi mà các tông đồ đưa ra cho Chúa Giêsu trong ngày hôm nay. Đó là một bản tính bình thường của loài người. Đó nói làm người thì có lẽ ai trong chúng ta cũng muốn làm lớn. Ai trong chúng ta cũng muốn có vai trò to lớn trong xã hội. Có ai muốn làm vai phụ không? Chắc chắn là không, ngoại trừ chị Lên. Có ai muốn làm mẹ bề trên không? Chắc chắn có. Đâu ai muốn làm bề dưới đâu, đúng không? Đó là cái loài, đã là loài người rồi thì chúng ta có một cái bản tính bình thường. Cho nên khi các tông đồ hỏi Chúa Giêsu như vậy và chờ đợi Chúa Giêsu trả lời, thì Chúa Giêsu đã nói các con phải làm trẻ nhỏ. Trẻ nhỏ thì vào được nước trời. Đúng thế, là bậc làm cha, làm mẹ, ông bà. Chúng ta thấy các trẻ nhỏ đây nhìn vào họ rất là đơn sơ, rất là chân thành, rất là ngây thơ. Khi bố mẹ nói làm này làm khác thì họ sẽ làm. Khi họ gây gổ nhau, họ khóc một chút xíu là họ quên đi hết tất cả. Đó là tâm hồn trẻ thơ của người trẻ nhỏ. Thánh Tê-rê-xe hài đồng Giêsu, Ngài là một trong những vị đại thánh của giáo hội. Vì qua tâm hồn trẻ thơ của Ngài, Ngài đã làm vị đại thánh. Đúng thế, muốn vào nước trời thì chúng ta phải có tâm hồn trẻ thơ, biết phó thác tất cả vào bàn tay của Thiên Chúa. Phải chân thành, phải hy sinh, biết phục vụ lẫn nhau để vào nước trời. Chúa Giêsu đã nói rất là rõ cho các tông đồ và mỗi người chúng ta, nếu ai muốn vào nước trời thì phải có tâm hồn phục vụ và yêu thương nhau như trẻ nhỏ. Vậy trong thánh lễ ngày hôm nay, chúng ta hãy chạy đến với Thiên Chúa, nài xin Thiên Chúa cho chúng ta có tâm hồn biết phục vụ yêu thương nhau như trẻ nhỏ, để cho chúng ta có sự sống vĩnh cửu với Chúa ở trên quê trời. Anh chị em thân mến, Đức Kitô dạy chúng ta hãy sống khiêm tốn, hiền lành và đơn sơ, nhỏ bé để được vào nước trời. Giờ đây, chúng ta hãy thành tâm khiêm tốn nhân lời nguyện sau đây.
cầu cho Đức Thánh Cha, các vị hồng y, giám mục, linh mục, phó tế và các tu sĩ nam nữ giữ trọn vẹn tình yêu với Chúa và trong Chúa. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa giúp chúng con có tâm hồn trẻ thơ, luôn tin tưởng và phó thác vào cuộc đời chúng con trong tay Chúa. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Xin Chúa giang tay cứu vớt các anh chị em đang gặp khó khăn và giúp cho họ tìm được sự an ủi, nâng đỡ và cảm thông của mọi người. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Nhờ lời cầu bầu của thánh nữ Clara, xin Chúa sớm đón nhận và bàn tiệc thánh trên nước trời những tín hữu đã qua đời và những linh hồn có ý chỉ xin lễ hôm nay. Linh hồn Giuse, Luis Galaza, Maria, Anna. Chúng ta cầu xin Chúa. Xin Chúa nhậm lời chúng con. Lạy Cha hằng hiểu, xin Cha thương chúc lành cho những lời nguyện xin vừa dâng lên và giúp chúng con có lòng khiêm nhu, tự hạ mình xuống trong cuộc sống hàng ngày. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Này tình giọt rượu nho và đây từng tấm bánh miên, chúng con dâng lên Chúa nhân hiền, cùng ngàn trầm thơm tho lời khi ngọ khúc hát ơi. Chúa vui nhận với trọn cuộc đời, kính dâng bánh vẹn tuyền là tinh hoa muôn nương lúa, hòa chung lao công nhân thế. Cúi xin Chúa cực lạy, nhận cho và mong trở thành bánh thiêng nuôi đón con. Anh chị em hãy cầu nguyện để lễ vật của chúng ta được Thiên Chúa toàn năng chấp nhận. Xin Chúa nhận hy lễ bởi tay Cha để ca tụng tôn vinh danh Chúa và hữu ích cho chúng ta cùng toàn thể hội thánh người. Lạy Chúa, chúng con ca tụng Chúa đã làm việc những kỳ diệu nơi thánh trinh nữ Clara. Xin vui chấp nhận lễ tế chúng con thành kính dâng lên Chúa và xin ban cho chúng con trung thành phụng sự Chúa suốt cả cuộc đời. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa ở cùng anh chị em Và ở cùng Cha. hãy nâng tâm hồn lên. Chúng con đang hướng về Chúa. Hãy tạ ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Thật là chính đáng. Lạy Chúa là Cha Chí Thánh, là Thiên Chúa toàn năng hằng hiểu. Chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi, mọi lúc, thật là chính đáng phải đạo và đem lại ơn cứu độ cho chúng con. Chúng con phải chúc tụng sự quan phòng kỳ diệu của Chúa nơi các thánh, là những đấng đã tận hiến cho Chúa Kitô vì nước trời. Nhờ sự quan phòng đó, Chúa kêu gọi loài người trở về tình trạng thánh thiện nguyên thủy và cho họ cảm nghiệm được những ơn huệ mà họ sẽ lãnh nhận ở đời sau. Vì thế, cùng với toàn thể các thiên thần và các thánh, chúng con hợp tên ca ngợi Chúa và tung hô rằng: Chúa là Thiên Chúa các đầu bình, trời đất đầy vinh quang.
trên các tầng trời. Chúc tụng đấng ngự đến nhân danh Chúa. Hoan hô Chúa trên các tầng trời. Lạy Chúa, Chúa thật là đấng thánh, là nguồn mọi sự thánh thiện. Vì thế, chúng con nài xin Chúa dùng ơn Thánh Thần Chúa thánh hóa những của lễ này để trở nên cho chúng con mình và máu Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Khi tự nguyện nộp mình chịu khổ hình, người cầm lấy bánh, tạ ơn, bẻ ra và trao cho các môn đệ mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy màn, này là mình Thầy sẽ bị nộp vì các con. Cùng một thể thức ấy, sau bữa ăn tối, người cầm lấy chén, cũng tạ ơn, trao cho các môn đệ mà nói: tất cả các con hãy nhận lấy mà uống, này là chén máu Thầy, máu dấu ước mới, dấu vĩnh cửu, sẽ đổ ra cho các con và nhiều người được tha tội. Các con hãy làm việc này mà nhớ đến Thầy. Đây là mầu nhiệm đức tin. Lạy Chúa, chúng con hoàn truyền Chúa chịu chết và tuyên xưng Chúa sống lại cho tới khi Chúa đến. Vì vậy lạy Chúa, khi kính nhớ con Chúa chịu chết và sống lại, chúng con nhân lên Chúa bánh trường sinh và chén cứu độ để tạ ơn Chúa. Vì Chúa đã thương cho chúng con được xứng đáng hầu cận trước tôn nhan và phục sự Chúa. Chúng con tha thiết nài xin Chúa cho chúng con khi thông phần mình và máu Đức Kitô được quy tụ nên một nhờ Chúa Thánh Thần. Lạy Chúa, xin nhớ đến hội thánh Chúa lan rộng khắp hoàn cầu để kiện toàn hội thánh trong đức mến, cùng với Đức Giáo hoàng Francisco, Đức Giám mục Kevin, các giám mục phụ tá, Đức cha Tim, Đức cha Thomas Thái Thành và toàn thể hàng giáo sĩ. Xin nhớ đến tôi tới Chúa là linh hồn Giuse, Luis Gonzaga, Maria, Anna, Dominico, Ferro, Anton, Thomas, là những người con Chúa đã gọi ra khỏi đời này về với Chúa. Xin ban cho kẻ đã chết như con Chúa thì cũng được sống lại như người. Xin Chúa cũng nhớ đến anh chị em chúng con đã an nghỉ trong niềm hy vọng sống lại, và mọi người, đặc biệt các bậc tổ tiên, ông bà, cha mẹ và thân bằng quyến thuộc chúng con đã ly trần trong tình thương của Chúa. Xin cho hết thảy đều vào hưởng ánh sáng tôn nhan Chúa. Chúng con nài xin Chúa thương xót tất cả chúng con, cho chúng con được đồng hưởng sự sống đời đời, cùng với Đức Trinh Nữ Maria, Mẹ Thiên Chúa, Thánh cả Giuse, các thánh tông đồ, Thánh Clara, các thánh tử đạo Việt Nam và toàn thể các thánh đã sống đặt lòng Chúa qua mọi thời đại, và cùng với các ngài chúng con được ca ngợi vào tô vinh Chúa nhờ Đức Giêsu Kitô con Chúa. Xin nhờ người với người và trong người mà mọi danh dự và vinh quang đều quy về Chúa là Cha toàn năng, trong sự hợp nhất của Chúa Thánh Thần đến muôn đời. Amen. Vâng lệnh Chúa khiêu thế vào theo thế thức người dạy, chúng ta giam nguyện rằng: lạy Cha chúng con ở trên trời,
chúng con nguyện dân Cha cả san, đưa Cha chỉ đến, ý Cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời. Xin Cha cho chúng con hôm nay lương thực hàng ngày, và tha nợ chúng con, như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin chớ để chúng con xa chưa cam dỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi sự dữ. Lạy Chúa, xin cứu chúng con khỏi mọi sự dữ. Xin đoái thương ban cho chúng con được bình an. Nhờ Chúa rộng lòng thương cứu giúp, chúng con sẽ luôn luôn thoát khỏi tội lỗi và được an toàn khỏi mọi biến loạn. Đan khi chúng con mong đợi niềm hy vọng hồng phúc và ngày trở lại của Chúa Giêsu Kitô đấng cứu độ chúng con. Vì vương quyền, uy lực và vinh quang là của Chúa đến muôn đời. Lạy Chúa Giêsu Kitô, Chúa đã nói với các tông đồ rằng: Thầy để lại bình an cho các con, Thầy ban bình an của Thầy cho các con. Xin đừng chấp tội chúng con, nhưng xin nhìn đến đức tin của Hội Thánh Chúa. Xin đoái thương ban cho Hội Thánh được bình an và hợp nhất theo thánh ý Chúa. Chúa hằng sống và hiên tri muôn đời. Amen. Bình an của Chúa hằng ở cùng anh chị em Và ở cùng Cha. Ông bà anh chị em, chúng ta hãy chúc bình an cho nhau. Đừng xóa đôi trần gian, xin thương cho chúng con. lạy Thiên Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin thương xóa chúng con. Lạy Thiên Thiên Chúa, đấng xóa tội trần gian, xin ban bình an cho chúng con. Đây trên Thiên Chúa, đây đấng xóa tội trần gian, phúc cho chúng ta đến dự tiệc trên Thiên Chúa. Lạy Chúa, con chẳng đan Chúa ngự vào nhà con, Nhưng xin Chúa phán một lời, thì linh hồn con sẽ lành mạnh. Chúng ta hãy dùng giây phút này để cầu nguyện cho những ông bà đang ở nhà không tới tham dự thánh lễ trong ngày hôm nay. Xin Chúa đến với họ một cách thiêng liêng. Lạy Đức Chúa Giêsu, con tin thật Chúa ngự trong bi tích mình thân. Con yêu mến Chúa trên hết mọi sự, cùng ước ao rước Chúa vào linh hồn con. Nhưng bởi vì bây giờ con không thể rước Chúa được, thì xin Chúa ngự vào linh hồn con cách thiêng liêng. Chẳng khác gì như con được rước Chúa thật. Con xin đón rước Chúa, cùng kết hợp làm một với Chúa cho trọn. Xin Chúa đừng để con lìa bỏ Chúa bao giờ. Amen. Mình Thánh Chúa Kitô. Amen. Máu Thánh Chúa Kitô. Amen. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, Chúa đã ban lương thực bởi trời để chúng con được thêm sức mạnh. Xin cũng giúp chúng con biết noi gương sáng của Thánh Trinh Nữ Clara là chỉ sống cho Chúa, khi mang trong thân mình cuộc thương khó của Chúa Kitô
người hằng sống và hiên tri muôn đời. Amen. Và giờ đây xin mời ông bà anh chị em cùng con đọc kinh cầu tổng lãnh thiên thần Michael. Lạy ơn tổng lãnh thiên thần Michael, xin giúp chúng con trong cơn giao chiến, đánh phá sự hiểm ác mưu sâu quỷ dữ. Chúng con sắp mình nguyện xin Chúa chế trì nó, cùng xin nguyên soái cơ bên trên trời, lấy quyền phép Chúa mà hạ Sa-tan cùng các quỷ dữ đang rong ruổi khắp thế, làm hại các linh hồn, bắt chúng giam cầm trong hỏa ngục. Amen. Chúa ở cùng anh chị em và ở cùng Cha. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Amen. Thánh lễ đã xong, chúng ta ra đi bình an. Giữ gìn con Chúa ơi, vì Chúa là chốn con tựa nương tháng năm. Trong cánh tay người hồn con vui sâu, tình yêu Chúa con dâng bền vững muôn đời. Hồn con thao thức bên lòng Chúa, Chúa là gia nghiệp duy nhất đời con, là trên thân chúng con trông mong. Con tiến dâng người tâm lòng cậy trông, giữ gìn con Chúa ơi, vì Chúa là chốn con tựa nương tháng năm. Trong cánh tay người hồn con vui sống, tình yêu Chúa con dung bền vững muôn đời. Hồn con lên tiếng ca tụng Chúa, Chúa là hy vọng nâng đỡ đời con, là chim cứu vinh con.